nay mình sẽ đại diện cho công ty cổ phần EasyTech để chia sẻ với các bạn về dòng sản phẩm mà công ty mình đang phân phối, là một dòng sản phẩm công nghệ cao phục vụ cho mục đích giải trí ở trong các ngôi nhà thông minh mà EasyTech đang triển khai thi công cho rất nhiều khách hàng. Đó chính là sản phẩm âm thanh đa vùng của hãng Blue Sound. Các bạn đã nghe qua về âm thanh đa vùng. Âm thanh đa vùng đó là một cái giải pháp giúp cho người dùng chỉ cần sử dụng điện thoại di động của mình hoặc là iPhone, iPad, thậm chí là iPod, chúng ta có thể dễ dàng cài phần mềm vào và quét tất cả hệ thống âm thanh ở trong nhà, và chúng ta có thể dễ dàng chọn những bài hát riêng để mà phát cho từng khu vực. Ví dụ như là chúng ta có thể phát nhạc về quê hương, trữ tình hay là nhạc xuân cho bà xã mình đang nấu ăn ở trong phòng bếp, để cô ấy vừa nấu ăn vừa tận hưởng cái không khí âm nhạc dành cho gia đình. Và con trai của chúng ta thì đang học ở trên phòng, thì chúng ta có thể mở cho cậu bé nghe nhạc kích thích trí não Beethoven, nhạc không lời thôi, để cậu ấy có thể tập trung và học tốt hơn và luôn nhớ tốt hơn. Còn bản thân chúng ta thì chúng ta có thể nghe nhạc trẻ hoặc là nhạc nước ngoài tùy theo sở thích của mình. Nhưng mà đúng vào 12 giờ đêm giao thừa thì chúng ta có thể cho cả nhà cùng nghe Happy New Year, thì tất cả từ trong nhà, ngoài sân, sân thượng hay là sân vườn thì đều có thể phát cùng lúc một bài hát. Tức là cái việc mà mở riêng lẻ hay là mở đồng bộ hay là đồng bộ vài phòng rồi riêng lẻ vài phòng thì đều có thể dễ dàng làm được. Nó là một hệ thống cho phép chúng ta điều khiển rất linh hoạt. Và hiện tại thì ở đây mình có rất là nhiều dòng sản phẩm, gần như tất cả các sản phẩm chủ lực trong hệ thống mà thiết kế ra âm thanh đa vùng mình đều có để giới thiệu với các bạn trong ngày hôm nay. Đầu tiên phải kể tới đó chính là âm ly đa vùng. Cái âm ly này của hãng Blue Sound này, đây mình sẽ khui hộp ha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thấy là có sách hướng dẫn, số điện thoại liên hệ, qua thị trường Canada chắc chúng ta chả cần nữa. Túi chống ẩm. Phía dưới này còn có một cuốn đây là Spotify, là một cái tức là người dùng sử dụng hệ thống âm thanh đa vùng của Blue Sound sẽ được tích hợp cái tài khoản premium để nghe nhạc trên cái kho nhạc của Spotify. Nói chung đa phần là nguồn nhạc của nước ngoài. Đây thì đây là cái âm ly đa vùng, nó có thể cấp phát được công suất khoảng 120W. Chúng ta có đây là những cái phím cảm ứng. Dù chúng ta đang điều khiển từ điện thoại xuống, nhưng nếu chúng ta muốn tắt trực tiếp thì chỉ cần chạm pause, play, next hoặc là vô tới vô lui. Thì ở đây thì chúng ta có là volume và tăng và giảm. Phía sau ở đây thì có hai cặp cổng left right. Với âm thanh thì luôn luôn là có là một dây đôi, thì chúng ta sẽ đấu cộng và trừ vào cổng left, cộng vào trừ vào cổng right. Một cái âm ly như thế này chúng ta có thể đấu nối với lại hai cặp loa đôi, mà phổ biến nhất là hiện tại chúng tôi đang thiết kế thường là dùng loa âm trần của hãng True Audio của Mỹ. Thì với công suất của mỗi cặp loa là khoảng 60W thì chúng tôi có thể đấu nối được như vậy khoảng hai cặp. Ở đây là chúng ta có cổng USB, tức là các bạn có thể cắm USB hoặc là ổ cứng di động vào đây. Cổng dây mạng. Đầu tiên để mà có thể sử dụng qua phần mềm thì chúng ta phải cắm dây mạng vào, sau đó chúng ta có thể dùng phần mềm để thiết lập nó bắt wifi. Sau khi bắt wifi thì nếu wifi các bạn cảm thấy là ổn định thì có thể rút hẳn dây mạng ra. Đây là cái cổng để mà điều khiển bằng mắt hồng ngoại, dùng cho thiết lập thôi chứ không có được đưa vào sử dụng nhiều, tại vì chúng ta đã có điện thoại di động để điều khiển qua phần mềm rồi. Cổng USB nhỏ. Cổng số Việt này mình cũng không biết để làm gì, chắc khả năng là để reset lại khi có cần thiết lập từ đầu. Ở đây chúng ta có cổng optical và analog in, tức là đây chính là cái jack 3.5 mà chúng ta sẽ cắm nguồn phát nhạc vào đây. Loa thì phát ra thì cắm vào hai cái chân này, dây nguồn. Chúng ta sẽ cùng kiểm tra thử nguồn của nó đâu, sau cuối cùng mình không thấy. Đây rồi. Thật ra hãng có đóng. Các bạn thấy ở đây là chúng ta có là nguồn có cắm 3 chấu dành cho các thị trường một số nước như là châu Âu, Mỹ, hình như Nhật Bản cũng có dùng. Ta coi thử dây mạng phần kèm. Còn cho thêm một nguồn nữa
Và đây chính là nguồn 2 chấu phù hợp để cắm nhiều ổ cắm thông dụng ở Việt Nam mình. Tức là nhà sản xuất đã nghĩ rất là chu đáo khi mà cho đủ các loại tiếp cắm nguồn khác nhau. Ở đây chúng ta còn có một cái mắt hồng ngoại. Mắt hồng ngoại này đến kèm ở đây, nhưng mà trong sử dụng thì khách hàng gần như không cần dùng tới thiết bị này, tại vì tất cả mọi thứ đều được tinh chỉnh tốt rồi. Mình sẽ đóng lại. Đây là cái bộ âm ly power knob, có chữ power tức là nó vừa cấp nguồn vừa cấp tín hiệu cho loa cái sau lưng luôn. Loa của chúng ta sẽ dùng đa phần là loa thụ động, tức là loa mà nó sẽ nhận nguồn trên cái đường dây tín hiệu. Còn loa chủ động thì chúng ta sẽ cấp nguồn riêng cho nó. Âm ly này công suất tương đối tầm trung, không thể phục vụ cho những cái khu vực như là đại sảnh, nhà hàng hay khách sạn lớn hay là quán cà phê. Cho nên là có một số khách hàng hỏi mình là nếu như mà tôi không có sử dụng được cái âm ly này, tại vì chúng tôi có rất là nhiều loa, âm ly này không đủ công suất để phát, thì lúc đó thì họ sẽ có hệ thống âm ly riêng chuyên dụng hơn, có thể vài trăm W, 500W là bình thường. Thì lúc đó thì chúng ta lại có một cái sản phẩm khác, thì mình sẽ đóng hộp cái này lại. Anh cứ để riêng ra lát nữa. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ qua một sản phẩm khác. Đây là sản phẩm Note 2, nó mất hoàn toàn chữ power. Power tức là nguồn, ở đây chỉ là bộ Note 2 thôi. Bộ này đóng vai trò là dùng để kết nối với lại hệ thống âm thanh có sẵn, bao gồm âm ly, công suất lớn và các loa có sẵn trước đó, cắm đằng sau âm ly đó, để đưa cái hệ thống âm ly đó vào trong giải pháp âm thanh đa vùng, và phần mềm có thể quét ra được. Tóm lại bộ này gọi là bộ pre, là bộ phía trước của âm ly, nó nhỏ gọn hơn. Và chúng ta cùng kiểm tra thử, nó có những cái chân gì ở đây ha, và phụ kiện luôn. Phụ kiện khá là nhiều, chúng ta sẽ kiểm tra thử. Ở đây mọi người thấy nhé, đầu tiên vừa mở ra chúng ta sẽ có cổng LED right, audio out. Cái này là nó sẽ dùng để xuất âm nhạc ra, sub out. Hồi nãy trong bộ power nó cũng có cổng sub, tức là trong hệ thống âm thanh chúng ta thông thường là 2.0, nếu chúng ta có thể cắm sub vô nó thành âm thanh 2.1. Cái này là optical in, analog in, tức là cái nguồn nhạc cắm vào này. Đây là cái cổng cắm nguồn nhạc vào hệ thống, và đây là cổng xuất ra âm ly. Đây là cổng dây mạng, đây là cổng USB và nguồn. Chúng ta sẽ cùng coi phụ kiện thử. Đầu tiên thì họ có cho một cái jack chuyển là 3.5 ra đỏ trắng. Cái jack này á là thực tế là nó nằm ở cổng analog in ở đây. Chúng ta sẽ lấy nguồn nhạc, ví dụ như là có thể cắm phía sau tivi để cắm vào đây cũng được. Rồi có một cặp dây đỏ trắng vào đỏ trắng ra, đỏ là right, trắng là left. Rồi sau đó cái này thì chúng ta cắm trực tiếp vào âm ly. Cái này là cắm từ hệ thống phát nhạc như là máy chơi nhạc hay là tivi hay là bất cứ thiết bị gì mà phát ra nhạc. Thậm chí là các bạn có thể cắm trực tiếp điện thoại vào đây, nhưng mà tất nhiên là chúng ta cũng không cần, tại chúng ta có những cái cổng USB hoặc là chúng ta lấy nguồn nhạc từ âm thanh đa vùng tới điện thoại để phát ra rồi. Cái này người ta chỉ thiết kế cho đủ tính năng thôi. Cổng sub thì khi nào các bạn có cục sub thì chúng ta sẽ cắm vào. Rồi ngoài ra thì ở đây cũng có khá là nhiều. Đây là một cái jack nguồn với phiết dẹp, phiết đôi dẹp ha. Đây là một jack nguồn với lại phiết đôi mà phiết tròn, rất là linh hoạt cho nhiều loại ổ cắm. Hãng cũng tiếp tục tặng kèm trong bộ này một cái dây mạng. Thật ra dây mạng thì mua ở đâu cũng được, nhưng mà nếu chúng ta dùng dây của hãng thì dẫn tín hiệu nó sẽ tốt hơn. Rồi cái công dụng chính của bộ này là gì? Như mình đã nói lúc nãy, đây chính là sản phẩm dùng để kết nối với hệ thống âm ly và loa có sẵn, giúp cho người dùng có thể biến một hệ thống âm thanh 3.1, 4.1 hay là hệ thống âm thanh vòm gì đó có sẵn của họ trở thành hệ thống âm thanh đa vùng, và phần mềm sẽ quét ra được hệ thống âm thanh mà khách hàng đã đấu nối của bộ này. Bộ này chỉ đóng vai trò là kết nối thôi, chứ không cấp nguồn ra cho loa, gọi là bộ free.